Hiện nay chiến tranh thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc đang diễn ra hết sức là căng thẳng. Thì hôm nay ngồi đàm đạo vui với mọi người. Thì mục tiêu tại sao mà Mỹ họ lại đánh thuế Trung Quốc, đúng không? Thì là ông Trump ấy, ông Donald Trump ấy, ông ấy lo ngại là thứ nhất là các công ty Mỹ gọi là xây xưởng hoặc lắp dựng gia công nhà máy máy móc tại Trung Quốc ấy, sẽ bị chính phủ Trung Quốc gọi là cưỡng ép chuyển giao công nghệ Mỹ vào tay Trung Quốc. Thì lo ngại của ông ấy là tức là những cái đời tổng thống trước ấy, tức là không có những cái hành động quyết liệt để cho Trung Quốc nó trở nên lớn mạnh. Và khi Trung Quốc nó trở nên lớn mạnh thì họ sẽ dùng kiểu ngân hàng nhà nước của họ sẽ trợ giá các công ty của Trung Quốc để phát triển cạnh tranh lại với Mỹ. Vì vậy mà ông Donald Trump thì ông ấy lo lắng cái việc đấy, nên vì vậy mà ông ấy đánh thuế vào Trung Quốc rất là nhiều và coi Trung Quốc trực tiếp là một đối thủ cạnh tranh rất là lớn ở trong khu vực và trên thế giới. Thứ nhất là mục tiêu ấy là ông ấy muốn giảm phụ thuộc vào Trung Quốc, vì vậy mà ông đánh thuế thật cao lên. Ông đánh thuế thật cao lên ấy thì sẽ khiến các nhà máy sẽ chuyển gọi là các nhà máy, các doanh nghiệp của Mỹ và các nước châu Âu hoặc các nước khác hoặc gọi là vốn FDI ấy, họ sẽ rời khỏi Trung Quốc để sang các thị trường các nước Đông Nam Á như Việt Nam, Indo, Ấn Độ, vân vân. Câu hỏi đặt ra ấy thì là như này này, tức là lúc đó ông ấy muốn là làm cái hàng hóa Trung Quốc đắt hơn, từ đó thì giảm nhập khẩu của Trung Quốc vào và khiến người Mỹ tức là phải mua hàng từ các quốc gia khác và khiến cho Trung Quốc sẽ bị thiệt hại về kinh tế. Và khi mà Mỹ đang nhập khẩu quá nhiều hàng hóa của Trung Quốc, đúng không? Điều này thấy ông Trump thì cảm thấy rất là thua thiệt. Ông Donald Trump ấy cảm thấy người Mỹ đang bị thua thiệt, vì vậy mà ông ấy cần phải tăng thuế. Nhưng mà cái việc mà ông ấy tăng thuế thì thứ nhất là rời nhân công đi thì sẽ khiến cho nhà máy, ví dụ như ông ấy bảo ông sẽ mang nhà máy trở về nước Mỹ, đúng không? Nhưng mà chi phí gọi là nhân công của người Mỹ thì rất là cao. Vì vậy mà sản xuất ra các sản phẩm mà sản xuất ra đôi tất hoặc quần áo hoặc đôi giày đấy thì giá thành rất là cao và người Mỹ rất là khó mua được, đúng không? Nhưng mà thì người tiêu dùng Mỹ ấy, thì họ đang quen sử dụng cái hàng tiêu dùng giá rẻ của Trung Quốc rồi, và Trung Quốc được gọi là mệnh danh là công xưởng của thế giới rồi. Vì vậy mà khi mà đánh thuế như này ấy, thì khiến cho người Mỹ cũng gọi là không cảm thấy quen thuộc lắm và khiến cho họ cảm thấy giá cả sẽ lên rất là cao. Nhưng mà như này thì khi mà ông Trump ấy và những người ủng hộ thì người ta tin tưởng rằng những cái nhà máy đó sản xuất tại Mỹ ấy, khi về Mỹ sẽ có những cái công trình có những cái gọi là robot tự động hóa và AI rồi. Vì vậy mà cái giá thành phụ thuộc vào nhân công nó cũng sẽ không còn là một vấn đề lớn. Tức là cái tư tưởng của cái nhóm người ủng hộ đấy nó sẽ là như thế. Ngoài ra ấy, thì người ta tin tưởng nó như thế này, tức là khi mà mặc dù đã mang gọi là khi mà ông ấy rút nhà máy về nước Mỹ chẳng hạn, ông Trump ấy, tổng thống Donald Trump ấy, ông rút nhà máy về nước Mỹ và ông sẽ đánh thuế hàng hóa từ Trung Quốc sang với giá cao. Thì khi đấy ấy, thì người dân sẽ người dân Mỹ sẽ dần dần quen với giá cả của hàng nội địa của Mỹ và hàng xuất khẩu của Trung Quốc, thì giá nó cũng ngang nhau. Và vì vậy mà dần dần thì người dân sẽ quen dần, thích ứng dần với cái giá cả này. Thì ý của ông sẽ là như thế. Thì ông Trump ấy, ông sẽ đánh thuế vào, thứ nhất là ông sẽ đánh thuế về gần như rất nhiều các mặt hàng của Trung Quốc. Ví dụ như là ông áp thuế lên thép này, áp thuế nhôm này, bởi vì ông Trump muốn hồi sinh cái ngành sản xuất của Mỹ về lĩnh vực về thép và nhôm. Thì đây là cái lĩnh vực gọi là cốt liệu, đây là cái vật liệu cốt lõi cho các vũ khí này, ô tô này, hạ tầng, vân vân. Vì vậy mà mục tiêu mà ông ấy muốn kéo những cái công ty này quay về với nước Mỹ, tức là để gọi là cho Trung Quốc nó không còn nhiều không gian và không có nhiều cái vật tư và không có nhiều cái công việc liên quan đến sắt thép nữa, tức là qua đó sẽ làm giảm cái sự phát triển của Trung Quốc lại ở cái lĩnh vực này. Thì ý của ông Trump là sẽ là như thế, tức là ông Donald Trump ông muốn là ngành sắt thép quay trở lại nước Mỹ và
qua đó gián tiếp làm suy yếu sự phát triển của Trung Quốc về các lĩnh vực về ô tô, vũ khí, hạ tầng. Đấy, từ ý mục tiêu nó sẽ là như thế. Ông Trump ông còn đánh thuế cả vào quần áo này, chất bán dẫn này, các hóa chất này, đánh rất là nhiều các lĩnh vực, các hàng hóa sản xuất công nghệ cao. Ví dụ ông đánh về hóa chất thì là ông sẽ đánh vào chủ yếu các ngành như dệt may, điện tử hay nhựa pin. Tức là ông sẽ làm cho thứ nhất là tăng cái chi phí sản xuất tại Trung Quốc lên, khiến cho cái chi phí khi mà tăng cái sản xuất chi phí tại Trung Quốc lên, tức là hàng hóa nó khó tiêu thụ tại Mỹ ấy, thì hàng hóa của Trung Quốc sẽ khó cạnh tranh trên toàn cầu. Tức là mục tiêu nó sẽ là như thế. Và tiếp theo đó là chất bán dẫn. Ví dụ như kiềm chế của trong các chất bán dẫn này, tức là ông ấy muốn đánh thuế, tức là để kiềm chế cái sự phát triển của Trung Quốc về các lĩnh vực về AI này, về 5G, 6G này, về các chip bán dẫn này. Vâng, để vì ông muốn giữ cái công nghệ cao này cho Mỹ, giữ lợi thế cho công nghệ cao này cho nước Mỹ. Vì Mỹ đang là đất nước dẫn đầu thế giới về các công nghệ chip cao cấp, đúng không? Tức là về tổng thể thì ông ấy muốn kiểm soát kết hợp thuế để kiểm soát xuất khẩu nhập khẩu của Trung Quốc, để gọi là ngăn chặn cái sự phát triển của Trung Quốc trong các ngành chiến lược phát triển, các ngành chiến lược của Trung Quốc. Quần áo thì cũng thế, quần áo của Trung Quốc thì ông ấy muốn khiến quần áo của Trung Quốc ông đánh thuế vào để cho quần áo Trung Quốc khó bán hơn. Tức là khi đấy thì khó bán hơn thì sẽ dẫn đến có khả năng là nhiều công ty bị phá sản và dẫn đến thất nghiệp hàng loạt. Tức là mục tiêu của ông ấy sẽ là kiểu như làm Trung Quốc suy yếu đi, tức là Trung Quốc phải có nhiều vấn đề lo lắng hơn, thay vì Trung Quốc sẽ ổn định để tập trung phát triển kinh tế, đúng không? Tức là bây giờ mục tiêu của ông ấy là muốn là của Tổng thống Donald Trump ấy là muốn cho nước Mỹ là luôn luôn là số 1 thế giới rồi. Vì vậy mà cái cách mà ông ấy coi Trung Quốc là đối thủ trực tiếp và đối thủ mạnh nhất thì ông cần phải đánh trực tiếp vào đó. Thì những cái hậu quả ấy thì là những cái chính sách từ các nhiệm kỳ trước, tức là của Tổng thống Donald Trump ấy, thì cũng đã làm như này, tức là làm cho cái FDI ấy, tức là các doanh nghiệp FDI của vào đầu tư vào Trung Quốc đã giảm đến tận 20%, tức là người ta sợ thuế của Mỹ, vì vậy mà người ta sẽ ngừng đầu tư vào Trung Quốc. Vì vậy mà chúng ta có thể thấy là những cái tập đoàn đa quốc gia như Apple, Samsung, HP, vân vân, những cái tập đoàn lớn trên thế giới thì dần dần chuyển dây chuyền toàn bộ sang Việt Nam, Ấn Độ và Indo. Thì điều này đã khiến cho Trung Quốc là như này, tức là nó kéo theo, tức là mất hàng triệu việc làm tại thị trường Trung Quốc, đúng không? Tăng trưởng của Trung Quốc cũng giảm. Tổng quan lại là những cái tác động của ông Donald Trump lên đã khiến cho cái tăng trưởng GDP của Trung Quốc cũng bị giảm ảnh hưởng nhá. Thì đấy là cái mục tiêu và cái chiến lược của Trung Quốc, của ông Tổng thống Donald Trump áp đặt lên Trung Quốc, tức là cái mục tiêu, tức là nó phải là để làm suy yếu Trung Quốc. Đấy, ngắn gọn là chỉ thế thôi. Còn cách Trung Quốc họ đáp trả thì chúng ta có thể hiểu đơn giản như này. Trung Quốc thì họ cũng có sẽ đáp trả họ, nhưng mà chủ yếu Trung Quốc họ sẽ đáp trả vào các lĩnh vực như là ấy thôi, về nông nghiệp các bạn nhé. Trung Quốc sẽ đáp trả về các lĩnh vực của Trung Quốc. Trung Quốc sẽ đáp trả về vấn đề về nông nghiệp với Mỹ, ví dụ như họ tăng thuế với đậu nành, thịt bò, sữa, trái cây, vân vân, để gọi là cái ngành nông nghiệp này gây áp lực lên ông Tổng thống Donald Trump. Và đặc biệt nữa thì có thể là Trung Quốc sẽ áp thuế các lĩnh vực về công nghiệp, ô tô, thiết bị, cơ khí và các than đá hoặc các khí lỏng tự nhiên. Thì hoặc không thì họ cũng có một số các chính sách để đáp trả lại, như là hạn chế cấp phép, gọi là trì hoãn các thủ tục về hải quan, đúng không? Tức là mục tiêu là để họ làm chậm cái hàng hóa của Mỹ để nhập khẩu vào Trung Quốc, và tăng cường kiểm tra cái chất lượng hàng hóa nhập khẩu của hàng của Mỹ. Tức là lúc này nó tạo khó khăn hành chính cho các đơn vị của Mỹ, tức là các doanh nghiệp của Mỹ muốn bán hàng cho Trung Quốc này, tức là họ cũng bị gọi là được tạo có các khó khăn về hành chính. Hoặc có thể là các phong trào yêu nước, chống hàng Mỹ thì ấy, tẩy chay hàng Mỹ, vân vân, thì đấy cũng có thể là, và các lĩnh vực về truyền thông họ cũng có thể là làm cái vấn đề đấy.
Nói chung là về nông sản thì họ sẽ ngừng rồi để gây áp lực lên các cái vấn đề liên bang, về cái bộ nông nghiệp của Mỹ, hoặc các cái vấn đề gì gọi là cái bang hoặc một cái bộ nông nghiệp nào của Mỹ đấy, tức là mục tiêu của họ là như thế. Thì có thể mình nói nó không đúng lắm. Mà tiếp theo là Trung Quốc có thể là can thiệp về gọi dùng ngân hàng ngân hàng nhà nước để gọi là can thiệp hạ giá cái đồng nhân dân tệ, để bù lại cái tác động thuế quan. Tuy nhiên cái việc hạ giá đồng nhân dân tệ này cũng sẽ gây rất nhiều các gọi là thảm họa về kinh tế, và có thể khiến các nhà đầu tư trở nên mất niềm tin về nền kinh tế của Trung Quốc và rút lui hàng loạt, thì lúc ấy sẽ còn thảm hại hơn. Thì khi mà Mỹ áp thuế hàng Trung Quốc thì hàng xuất khẩu của Mỹ sẽ bị tăng, đúng không? Còn Trung Quốc sẽ cố gắng hạ giá cái đồng tiền của họ xuống, thì có đó thì bù lại về cái phần đội giá do thuế, đúng không? Nhưng mà cái tỷ lệ này thì cũng phải hết sức là cân đối, vì nó không thể nào là một chiều được. Ok. Và tiếp theo nữa thì mình muốn nói về cái thách thức và cái cơ hội cho Việt Nam, đúng không? Thì chúng ta chỉ hiểu đơn giản là do thuế quan giữa Trung Quốc và Mỹ tăng lên, thì một số hàng hóa sản xuất tại Trung Quốc ấy, sẽ xuất sang Việt Nam, sau đó là sẽ lựa chọn sản xuất tại Việt Nam, hoặc xuất khẩu hoặc sản xuất tại Việt Nam để tránh thuế quan cao, đúng không? Điều này dẫn đến cái gọi là gia tăng đáng kể giữa cái Việt Nam xuất khẩu sang Trung Quốc, Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ, đúng không? Tức là ví dụ như Trung Quốc họ sẽ tìm đường để sang Việt Nam, rồi vào từ Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ thì để tránh thuế, đúng không? Thì điều này đã đẩy nên cái gọi là cái dẫn đến cái xuất khẩu của Việt Nam sang Mỹ sẽ tăng lên. Nếu mà chúng ta trong cái nhiệm kỳ trước nó là như thế, còn trong nhiệm kỳ này thì mình cũng chưa biết được, đúng không? Thì qua đó thì những cái nhà đầu tư nước ngoài FDI thì họ cũng sẽ chọn Việt Nam, rút ra chuyển dần gọi là công xưởng sản xuất của họ từ Trung Quốc sang Việt Nam, đúng không? Qua đó thì tạo công ăn việc làm cho Việt Nam, cho người lao động Việt Nam. Tuy nhiên thì chúng ta phải hiểu là Việt Nam mình đang chỉ làm những công việc gia công với giá rẻ thôi, những cái sản phẩm giá rất là rẻ, và một nguy cơ ấy, thì cũng lại bị người Mỹ áp thuế và giám sát thương mại rất là chặt chẽ, vì người ta lo ngại rằng là hàng hóa Trung Quốc lách qua Việt Nam để trốn thuế. Thì đó cũng là cái thách thức rất là lớn của Việt Nam. Thì ở video sau thì đôi khi mình sẽ chúng ta sẽ cùng nói chuyện về cái vấn đề là thách thức và cơ hội của Việt Nam trong cái chiến tranh thương mại Trung Quốc và Mỹ nhé.